từng trang đó, có trang đây, chuyện gì khó cứ để Ask Trang. Hi, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh Ask Trang cùng với series Chuối Tây Chuối Ta với Yến. Yay! 안녕하세요. Be be hả? Me me. Cái gì? Que. Đây, dạ em que của nhà Yến đây mọi người. Em này tham gia tất cả các chuỗi show Chuối Tây Chuối Ta cùng với Trang và Yến luôn. Lần trước á, là chúng ta cũng có một cái số cũng được rất là nhiều người quan tâm là làm thế nào để có thể quen được Mỹ Trắng hoặc là Tây, hoặc là Tây họ có thích gái Việt Nam hay không, thì bạn có thể coi đâu đó ở trên đây để coi được cái số đó ha. Còn ngày hôm nay thì chắc chị nghĩ là mình sẽ vô chi tiết hơn. Tại vì khi mà nhắc tới cái chuyện mà quen giữa cái chuyện ngồi nội mà chị ngồi chị quen trai Việt Nam thôi là tao đã mệt lắm rồi. 1001 cái câu chuyện. Tại vì thứ nhất là hai người hai cái cá tính khác nhau. Mà cho đó là mình đã chung cái văn hóa rồi, mình chung cái ngôn ngữ rồi, mình chung đủ thứ hết, chỉ là không chung đụng gia đình thôi. Dạ đúng rồi. Mà nó đã con khè quá nha con, mà đã rất là phức tạp rồi. Thì ngày hôm nay chắc chị nghĩ là mọi người cũng sẽ muốn biết là nếu như mà khi mà quen Tây á, nó sẽ gặp những cái gì để mình chuẩn bị tinh thần. Tại vì chị nghĩ á là nhiều khi thích thì nói mình thích Tây vậy thôi, nhưng mà mình chưa có tưởng tượng ra là một cái bức tranh khi mà mình chính thức vô cái mối quan hệ đó như thế nào. Vì một số người bạn của chị á, khi mà họ bắt đầu họ quen Tây, họ có nhiều cái bỡ ngỡ là họ nói là trời ơi cứ nghĩ như vậy, trời ơi ngày xưa cứ coi phim thì cứ nghe như vậy, hoặc là kiểu mà nghe bạn bè kể như thế này, bạn bè kể như thế kia. Nhưng mà khi vô rồi thì có quá nhiều thứ mà kiểu thương nhưng mà không làm khác được, tại vì họ không chuẩn bị cái kiến thức cho mình. Thì chắc ngày hôm nay là chị sẽ phải nhờ Yến. Tại vì Yến cũng có chơi với lại một cộng đồng người Việt Nam mà quen với Mỹ Trắng, nên mọi người cũng có thể, Yến cũng có thể cho mọi người một cái vài tips. Thì Yến nghĩ là đầu tiên á, khi mà mình quen với Tây đi thì cái điều đầu tiên mình cần chuẩn bị cho bản thân mình là gì? Chắc chắn là ngôn ngữ rồi. Mình phải chuẩn bị cho mình một cái vốn ngôn ngữ. Thật ra không cần phải nói gì nhiều hết, nhưng mà mình cũng phải ít nhất là cũng phải biết cái cách để mà mình giao tiếp với lại cái người đối phương của mình. Mà biết không thôi cũng chưa có đủ, mà mình nhiều khi họ nói á, mình cũng phải ráng hiểu là họ nói A thì khi mình dịch qua đầu mình nói mình biết là A rồi đó, nhưng mà mình phải trả lời lại là B. Nó cũng rất là khó trong cái chuyện này. Có một cái chị chia sẻ là even là chị đẻ ở Mỹ và chị quen Mỹ Trắng đi chăng nữa thì cái việc ngôn ngữ nó cũng là rào cản nữa, chứ không phải là chỉ là những bạn mới qua đây hoặc là mấy bạn mới quen đâu. Tại vì cái cách mà họ giỡn á, mình không vô được. Còn cái cách mình giỡn người ta không hiểu má ơi. Kiểu là Mạnh thế nào nói nhà kiểu mà ok hai đứa ngồi nói chuyện đó, giống vậy, xin lỗi mọi người. Nó giống như kiểu là ai nói gì bà nói chuyện bà, rồi tôi nói chuyện tôi, mà nay nói cười như cuộc sống một nhà, nhưng mà thực là hai cái thể khác nhau. Hồi nãy chị nghe Yến nói là bây giờ nhiều khi nhìn cái là biết người kia muốn gì, đúng không? Thì nó đã là 4 năm rồi. 4 năm. Nhưng mà trong cái khoảng trước đó đi, chị nghĩ là để mà bây giờ mà em với Bill mà cái dạng này nhìn thôi là cũng đã biết nhau muốn gì rồi, thì nó sẽ phải trải qua rất là nhiều khó khăn về ngôn ngữ. Chính xác. Đúng. Lúc đầu quen nhau á là em cảm thấy hơi bị áp lực. Tại vì khi mà em quen Bill là lúc đó em ở Mỹ cũng được 6 năm rồi, là em cũng ra em đi làm rồi, em cũng có một cái vốn ngôn ngữ nhất định rồi. Nhưng mà khi mà em quen á, nhiều khi giao tiếp cơ bản thôi em cũng thấy nhiều khi nó cũng bị sượng. Nhiều khi mình không có feel được cái tình cảm của họ. Giống như họ hỏi là how's your day going, thì khi mà dịch qua Việt Nam rồi hôm nay em sao, ngày của em như thế nào, thì mình nghe như vậy mình thấy nó ngọt hơn chị. Chứ khi mà nó dịch ra tiếng Anh tự nhiên nghe how's your day going giống như mà hỏi sao rồi, ngày sao rồi, kiểu mày sao. Nghe nó hơi bị thiếu tình cảm chút xíu, nó hơi bị cọc lóc chút xíu. Nhưng mà nói cái chuyện nhưng mà mời đi ăn vậy đó em. Đúng rồi đó. Mời đi ăn thì mình phải kiểu là do you wanna go with me, hiểu không? Nhưng mà không, nhiều khi hỏi you coming right? Ok. Sốc em. Kiểu ủa là cái plan của mày vậy là mày đang hỏi mày mời tao, hay là mày đang nói cho tao nghe là ok tối nay tao có cái vậy đó, rồi mày có muốn đi không? Cái kiểu Trung Quốc vậy đó. Kiểu Mỹ nó rất là easy going, nó nhẹ lắm. Như Hàn Quốc á là kiểu như đi với anh với em kiểu vậy. Ok, fan ruột của Hàn Quốc nha mọi người. Mê phim Hàn Quốc lắm. Fan ruột nhưng mà là thích mấy anh trai Hàn Quốc, thích nói ảnh giống thiên thần, nhưng mà mình là thiên thần của ai kia thì không chịu.
Dạ, okay, tại vì em thích chuối tây. Cái vấn đề là vậy đó. Thì trong cái vấn đề về ngôn ngữ là mình phải có một cái open mind chút xíu, là khi mà nhiều khi họ nói ra như vậy mình dịch qua bên tiếng Việt thật sự nó không có tình cảm, nhưng mà đối với họ cái đó là bình thường. Bây em cho chị một cái ví dụ, giống như em hỏi Bill là ok ngày hôm nay Bill hỏi em hôm nay muốn ăn cái gì, cái em mới nói là ăn cái gì cũng được. Ăn cái gì cũng được. Thì bên Mỹ á là kêu em nói thôi Bill chọn đi, Bill nói I don't care. Cái sau em dịch qua tiếng Việt chị, em dịch qua tiếng Việt em nói tao không quan tâm. Nói, ủa tại sao mày không quan tâm? Cái xong rồi mãi đến 1 năm sau em mới biết á là nó nói I don't care có nghĩa là cái gì cũng được, cái gì cũng được, you know. Xong rồi em lúc mới đầu em nói là Bill you phải care, chứ sao you không care vậy? Mình giống như là tao muốn làm cái gì mày phải care chứ, đúng không chị? Nhưng mà kêu I don't care, whatever you want. Vậy hả? Sao kỳ vậy? Ok vậy thôi đi ăn phở đi nha. No. Kiểu giống vậy, giống như là cái ngôn ngữ nó khác biệt ở cái chỗ đó, nên là thật sự mình phải hiểu được, với lại nhiều cái câu slang của nó, cái câu mà nó nói vui vui ra đó, thì mình cũng vô lâu mình cũng phải open mind chút xíu. Nhưng mà một cái tip quan trọng nhất là đối với ngày xưa đó là em không biết, em giả bộ em cười trừ giống như em biết rồi vậy đó chị. Cho nó qua cái đó đi để mình không có phải nói nữa, đúng không chị? Giống như là nó nói xong cười, nó cười mình cũng cười rồi sao. Nhưng mà thật sự luôn, người Mỹ họ không có mind, mình hỏi lại, mình nói là what do you mean, giống như em hỏi miết vậy đó chị. Tới bây giờ luôn vẫn phải giải thích. Xong rồi nhiều khi Bill coach em là giống như Bill nói một cái gì đó xong em kêu that's funny. Bill kêu what funny, what's so funny, explain it to me. Oh no I don't know. Bill biết là em giống như courtesy, chỉ như là nói để cho lịch sự nói vậy thôi. Nhưng mà Bill không có care, người Mỹ họ không care, mình cứ hỏi lại bình thường. Giống như đi học mình Việt Nam mình phải giơ tay lên, mình nói cô con hỏi cái này, mình sợ hỏi chết rồi, mình hỏi ra ta tụi mình ngu, mình sợ. Nhưng mà người Mỹ là no, hỏi nha, hỏi càng tới hỏi càng thích, đúng không? Hỏi tới cái gì luôn là càng hỏi mình họ càng thích. Thì ngoài cái câu chuyện ngôn ngữ đó thì em nghĩ là cái gì nữa là mình cần chuẩn bị nữa? Dạ, thứ hai là văn hóa rất là quan trọng. Nhắc tới văn hóa là nhắc tới trời ơi rất là nhiều cặp luôn nha em. Là mới đầu rất là thích nhau, có nghĩa là tại vì mình giống như cục 500 vậy đó, kiểu mà bên kia khác là hút rất mạnh, nhưng mà càng về sau chính bản thân cái người Tây đó và chính bản thân những cái bạn Việt Nam á, thì các bạn đều bị là vì khác biệt văn hóa quá lớn, nên thành ra là chính vì cái đó mình break luôn. Tại thứ nhất mình không có thấy được sự đồng cảm, hoặc là mình không hiểu được đối phương, mình không hiểu văn hóa đối phương. Cái gì chứ đối với chị đi, tình yêu nó chưa đủ, mà phải khi mà mình hiểu được cái văn hóa của họ, mình adapt vô họ, hoặc là họ chịu nghiên cứu cái văn hóa của mình, cả hai cùng cố gắng lẫn nhau thì nó mới work. Em nghĩ là cái khác biệt về văn hóa, cái gì mà các bạn cần chuẩn bị đầu tiên? Văn hóa các bạn cần chuẩn bị đầu tiên á là mình phải open mind, mình phải accept cái người, mình phải chấp nhận cái người đối phương là cái đó là cái the way của họ, và mình phải có chịu hay không là mình phải chịu như vậy thì mình mới có thể đi đường dài với nhau được. Và thứ hai á là người Mỹ họ thương mình, nhưng mà họ là người Mỹ mà. Sometimes á, đến bây giờ luôn, lâu á, nhiều khi tụi em cãi nhau, Bill nói sometimes I have to remind myself you are Vietnamese. You are Vietnamese. Cho nên là Bill lúc nào cũng phải remind tự nhắc nhở bản thân là em là người Việt Nam và Bill là người Mỹ, cho nên cái the way em thinking nó khác hoàn toàn với the way Bill thinking. Người Mỹ thì văn hóa của họ rất là thoáng, rất là easy going, họ rất là tôn trọng mình. Mình muốn làm cái gì thì mình làm, họ không có care mình, mày phải care đi đó tới cái đó. Họ cũng quan tâm, họ cũng support mình, họ cũng muốn mình làm những cái chuyện mình thích, nhưng mà mình không có nên là ép họ đi theo cái con đường của mình. Ví dụ như mình Việt Nam mình muốn là em muốn anh đi làm, anh phải save tiền, anh phải lo cho tương lai này kia, thì em nghĩ là anh nên save tiền từ đây. Nhưng mà người Mỹ á, họ không có cái lối sống của họ nó thoáng hơn. Họ sống ngày hôm nay, họ biết ngày hôm nay. Họ làm ra nhiều tiền đó, nhưng mà họ xài cũng nhiều tiền nữa. Cho nên là châu Á của mình mà làm 10
thì họ chỉ có xài 3 thôi, giữ lại 7. Có nhiều người Mỹ họ cũng học được cái cách đó, họ save tiền cái đó lần cứ ít lắm. Nhưng mà đa số là mình phải tôn trọng cái đó. Cái đó cái cách anh happy thì ok, anh làm cái đó, anh muốn xài cái đó thì anh xài. Thì nếu mà mình không muốn, mình phải ngồi xuống mình nói. Và đó là những cái văn hóa nhỏ thôi là mình phải chấp nhận. Và nếu mình không muốn, người ta thương mình, người ta sẽ thay đổi. Cái đó hoàn toàn có thể thay đổi được. Nhưng mà nếu mà vì là anh đi làm nhiều tiền mà anh ra không có biết tiết kiệm mà em bỏ anh hay gì đó thì cái đó không có đáng. Tại vì cái đó mình phải hiểu là hai cái văn hóa khác nhau. Dạ. Với một cái nữa, ví dụ như tới sinh nhật hay là tới những cái dịp mà quan trọng đối với gia đình, thì Tết nhất, lễ nhất vậy đó, thì với họ người Mỹ nếu như mà họ bận á thì họ sẽ không có đi. Nhưng đối với Việt Nam mình nhiều khi là mình phải đi, mình đúng cái rồi, đó phải đi chứ không thôi là không để mặt đó đúng nha. rồi, không có nể mặt. Mày này không để anh, không để đấy. Người Mỹ họ không có cái phần mà nể mặt hay nể mũi hay cái gì hết. Nếu mà thật sự là nếu mà em không giải thích với Bill nhiều cái á, thì Bill sẽ không có hiểu là như vậy mình phải đối xử với mẹ như vậy đó. Bill sẽ không có hiểu được. Còn đối với mẹ Bill rất là easy. Giống như em, khi mà Bill tới nhà em á thì em nói Bill nhớ bỏ dép ra, Bill không được đi dép vô trong nhà em nha. Còn đối với nhà Bill thì ok, cứ đi dép vô. Thì cái đó hai cái văn hóa cũng khác nhau. Đúng rồi. Văn hóa của người Mỹ á, là khi mà họ tới nhà ai đó họ cứ mang dép vô thẳng vô trong nhà. So that's why á, chị nhớ có một cái lần chị coi cái gì dễ lắm, đi vô bất kỳ một cái nhà nào mà thấy dép để ngoài là biết nhà đó Asian. Chính xác. Còn là không thấy một đôi dép nào ngoài là biết nhà đó của Mỹ. Dạ đúng rồi. Thì có nhiều cái rất là nhỏ như vậy mình phải chịu khó mình nói. Chứ còn nếu mà mình expect họ tự biết, họ không có biết đâu. Ngay cả Việt Nam, mình quen với Việt Nam mình còn không biết đoán ý đồng đội nữa, mà đừng nói gì người Mỹ họ không biết. Mình phải nói. Mà người Mỹ họ rất là open, mình nói là họ tiếp thu, họ hiểu, mà họ straightforward, mình không có đi đường vòng với họ nhiều. Nhưng những cái gì mình muốn thì mình cứ nói ra rồi họ sẽ làm như vậy cho mình. Mà em thích người Mỹ cái là nó dễ chị. Nhiều khi em đi đến nhà Bill chơi em không lo gì hết trơn, ngủ thì ngủ, ăn thì ăn, không phải care gì nhiều hết. Nên cũng thích mấy cái đó. 2000 years later. Trời ơi, cái quân què gì vậy? Vậy thì một cái khác biệt nữa mà chị thấy chính bản thân chị đi, chị mà muốn tìm hiểu các bạn Tây á, chị sẽ bị cái là chị không biết là ở cái hoàn cảnh đó chị nên nói cái gì và chị nên làm cái gì. Sau đó chị cũng ráng chị coi phim, chị cũng ráng chị nghiên cứu. Nhưng mà chính bản thân mình khi mình không trải qua mình rất khó. Chị nói thí dụ như ok, gặp một thằng bạn mới, nice to meet you thì phải nói nice to meet you, còn nhiều không kiểu bị đơ hi Hello mấy cưng. rồi là vậy thôi đó chứ. Còn người ta sẽ có những cái văn hóa của người ta là ok, khi mà gặp xong thì sẽ nói cái gì, để cho cái general, cái overall mà bình thường chung người ta hay nói. Nên chị nghĩ đó cũng là một cái khác biệt mà mình cũng phải chuẩn bị để nghiên cứu cho cái trường hợp của mình. Ngoài ra thì còn gì nữa không Yến? Cái cách mà họ thể hiện tình cảm, cái cách thể hiện tình cảm thì người Mỹ họ rất là thoáng trong cái chuyện thể hiện tình cảm. Ví dụ như ở Việt Nam thì mình không có nắm tay hay là ôm hôn trước mặt cha mẹ nhiều. Không nha, tôi vẫn có, bởi vậy tôi mới qua đây vậy, tại tôi khác người của đâu mà, đúng không? Tôi khác người quá. Rồi tiếp thì rất là Mỹ hóa rồi, cho nên phải đi kiếm Mỹ mới được. Còn người Mỹ thì họ rất là open, họ thích thể hiện tình cảm. Giống như chị đi ăn bình thường thôi, chị ngồi chị thấy người chồng cũng hay vuốt người vợ như vậy nè, kiểu như là thương lắm, giống như chị đang vuốt que vậy đó, là mình thể hiện cái tình cảm của mình ra như vậy. Thì bởi vậy người ta nhìn vô người ta biết Mỹ nó cưng phụ nữ ghê ha. Mình nhìn vậy mình mới biết, chứ còn thật ra nếu nó không thể hiện nó không biết. Tại vì nhiều người chồng Việt Nam họ cũng rất thương vợ của họ chứ bộ, nhưng cái điều họ không thể hiện ra ở ngoài nên mình không biết được. Chị nhớ là thường khi nhắc tới Mỹ là sẽ nhớ mọi người hay so sánh một cái hình ảnh là những ông bà già rất già nhưng vẫn nắm tay nhau đi ngoài đường, vẫn nắm tay chỗ public. Thì hồi nãy mình cũng có nói là mình nói vui thôi là kiểu đàn ông Việt Nam họ sẽ không thích thể hiện tình cảm cho public. Nhưng mà trộm vía là ngày xưa những ex của chị á là không một ai thích hết. Tại vì kiểu bản chất người Việt Nam họ như vậy. Nhưng mà vì tình cảm họ dành cho mình đủ để mà họ biết mình thích cái đó và họ muốn làm cho mình cái đó. Và dần dần á là họ bị chị Mỹ hóa luôn. Có nghĩa là cứ ra đường đè nhau ra hôn, không phải là hôn môi hoặc là không phải kiểu nhòm nhàm trong đó, nhưng mà kiểu là cũng kiểu hôn má, hoặc là trước khi ăn cũng phải dành nụ hôn cho nhau. Đó thì thật sự đối với chị rất thích
những cái gì mà thể hiện tình cảm public, mà hình như Tây không phải ai cũng hoàn toàn 100% thích thể hiện tình cảm public. Dạ đúng, có nhiều người Tây rất là shy. Cũng có nhiều người Tây họ shy, nhưng mà khi mà ví dụ như đi ra ngoài đường và nhiều người họ không biết thì họ cũng hơi ngại những chuyện đó, nhưng mà đa số em thấy họ không có ngại, họ không care. Dạ họ không care, nhưng mà chủ yếu là phải đến từ cái người phụ nữ. Người phụ nữ mà có cái nhu cầu cần mình muốn như vậy, giống như em rất là needy, mà em rất là muốn thể hiện tình cảm ở ngoài. Em chơi với một cái nhóm bạn của em có 5 cô gái, 5 cô đều quen người nước ngoài hết, nhưng mà chỉ có em duy nhất, em với Bill là ngồi trong bữa ăn mà nắm tay nhau thôi. Là tại vì em nói Bill phải nắm tay em muốn như vậy. Thì xong Bill nhớ Bill nắm tay. Còn lâu lâu ở trong nhà, ví dụ em đi từ cửa sau ra cửa trước, em gặp Bill ở phòng ở giữa, em nói Bill I want a kiss, cái là Bill lại Bill kiss em một cái. Thì em phải nói như vậy, tại vì cái đó là cái ngôn ngữ tình cảm của em, là thể hiện qua cái sự rờ mó sợ sẫm nhau, vậy là em mới thấy là được yêu, cho nên là em muốn Bill làm như vậy cho em. Chứ còn nhiều khi Bill em cũng không biết Bill có thích mấy cái vụ đó hay không, nhưng mà Bill làm những cái đó là tại vì em ask for it. Với lại mình cũng phải nhớ lâu lâu phải chơi chiêu chút xíu nữa chị. Mình muốn cái gì mình cũng phải giả bộ thì mỹ thuộc nữ công chúa bánh bèo, mình nhõng nhẽo chút xíu. Mèo mình bắt trước rồi mèo kêu nha, kêu giờ các bạn Tây cũng thích phụ nữ nhõng nhẽo. Dạ mấy bạn Tây thích phụ nữ nhõng nhẽo lắm. Giống như em, đối với ở ngoài em là làm bôn ba ngoài xó chợ, làm đủ thứ trên đời, nhưng mà về nhà là em giống như là little girl vậy đó. Như con thỏ vậy đó. Thì em thích được che chở như vậy, cho nên là em cũng nói với Bill. Nhiều lúc giận nhau vì Bill không có hiểu em không có hiểu Bill, nhưng mà em ngồi xuống em nói chuyện rõ ràng, em nói khi mà Bill làm cho em những cái này thì em mới cảm nhận được là Bill thương em, còn Bill không làm thì em không cảm nhận được. Thì Bill cũng nói luôn, cái đó không có đúng, cái đó không phải là tao không làm vậy là tao không có thương mày, mà tại vì tao không có biết là mày cần như vậy, cho nên là mình phải nói, mở miệng ra, đừng ngại. Vậy thì chị nghĩ là chắc trong thời gian đầu tụi em cãi lộn nhau nhiều lắm đúng không? Dạ, trong thời gian đầu. Cái cách thể hiện tình cảm. Dạ, cái cách thể hiện tình cảm thì không đến nỗi, tại lúc đầu tụi em yêu xa, tụi em yêu xa 6 tháng, tụi cỡ nhắn tin rồi gặp nhau 1 tháng gặp nhau 1 lần 2 lần vậy đó. Dạ, nhưng mà sau này khi mà dọn vô ở chung với nhau á, thì Bill thì lo làm việc của Bill, rồi đi về nhà, rồi Bill học thêm nữa, em cũng làm cái công việc của em, hai đứa cũng rất là bận rộn. Dạ, nhưng mà có một lần em kêu Bill đi mua sữa cho em mà Bill quên đó chị, xong em giận quá trời giận luôn. Dạ, tại vì em chỉ có yêu cầu đi mua mỗi bình sữa thôi mà cũng quên nữa nên giận. Mà xong ngồi xuống nói là bây giờ em kêu Bill mua sữa mà cái vấn đề Bill quên cũng không có quan trọng, tại vì em có thể đi ra em mua thêm 2-3 bình nữa, nhưng vấn đề em nghĩ Bill không thương em nên là Bill quên mua sữa. Không để tâm. Dạ, không để tâm. Thì Bill nói tại Bill nhiều cái Bill phải lo, Bill quên mất mua mấy thứ kia, quên mất mua sữa mà nó giận đùng lên. Dạ, nhưng mà sau này ngồi nói xuống, bây giờ là muốn cái gì là ghi xuống để cho anh nhớ anh đi. Dạ, chứ thật ra cũng nhiều khi cũng trách oan ảnh mấy lần. Em còn muốn cái gì để chia sẻ với chuyện là những cái khác biệt trong cách thể hiện tình cảm nữa không? Tại vì chị nghĩ cái đó là rất là quan trọng. Dạ, thì tình cảm thì ví dụ như những cái anh người Mỹ, nói chung đàn ông đi, cái nhu cầu của họ rất là lớn, họ rất là cao luôn. Nói chung mỗi ngày cũng có được. Mà nhiều khi một ngày mấy phát cũng có. Cũng có luôn chị. Còn gì nữa đâu mà khóc với sầu. Dạ, cho nên là người phụ nữ đó mà ví dụ như mình thích những cái đó, mình enjoy những cái đó thì perfect couple. Nhưng mà có nhiều người phụ nữ họ bị stress quá, họ không có enjoy được, hoặc là cơ thể họ không có cho phép, thì những cái đó mình cũng phải chuẩn bị, tại vì mình cũng phải giải thích như là chị Trang. Bữa chị Trang số trước chị Trang có chia sẻ là khi mà mình không có cho mà mình không giải thích thì người ta nghĩ là mình không có thương. Đúng. Dạ. Cho nên mình phải ngồi xuống mình nói chuyện, và cái người thương mình thì họ sẽ hiểu thôi, nhưng mà ngôn ngữ văn hóa trong chuyện tình cảm, cái đó mọi người cũng phải lưu ý, tại vì bên Mỹ mà họ cần cái đó, nhu cầu nó cao lắm. Vậy là có 2 thứ mà hôm nay Trang học trong cái việc mà khác nhau về văn hóa trong cách thể hiện tình cảm, đó chính là người Mỹ họ sẽ thích thể hiện tình cảm cho public, đa số, chứ ai cũng vậy. Một cái nữa là cái nhu cầu sex của họ rất là cao, nên mọi người cũng sẽ phải chuẩn bị tinh thần về hai cái mảng đó. Với lại thêm một cái nữa là họ rất là open trong cái chuyện nói về sex. Nhà của em nó thì đối với em shy lắm chị. Em chị cảm thấy là nên nói. Dạ, nên nói, đúng rồi. Em thì shy, em không có nguyên con luôn.
quất luôn thằng Tây. Chính cấu thằng Tây. Rốt cuộc còn cái con này thì nó còn ớt dở hơn Ương, khổ từ ghê. từ em gả chị sớm. Bây giờ em đã open chưa? Cũng chưa lắm, cũng chưa lắm, em không, tại cái đó cái tính người nó vậy rồi. Tại vì thật sự đối với chị nha, even là kể cả tay hay kể cả tai đi chăng nữa thì mình nên open để mình nói về sex nếu như cái mối quan hệ đó em cảm thấy em nghiêm túc với nó. Còn nói chuyện em không nghiêm túc, ok em cũng không care. Tại vì đó là cái giống như hồi nãy Yến có nói, sex là cái nhu cầu thể hiện tình cảm, nên nếu như em cảm thấy em không thích mà em không nói thì có nghĩa là chính bản thân em đang tự em giới hạn cái sở thích của em và cái feeling của em. Và cái nữa là người kia người ta cũng thấy hết rồi, người ta tinh tế lắm. Lên giường một cái là người ta biết là như vậy người ta có thích, có làm em thích hay không, và em có thương người ta hay không trên cái chuyện sex nữa. Và cái chuyện mà mình open mind để mình nói á, tại vì giống như mọi người cũng biết sex là một cái chất kết dính trong cái mối quan hệ, nên nếu sex như không được nói chung là cái partner của mình và chính bản thân mình đi không được giải tỏa, nó dẫn đến rất là nhiều chuyện sau này. Tại vì cứ dần dần từ từ sợ sex không có, đúng rồi xong rồi ngán sex không có, xong sau đó là bắt đầu dính tới cái chuyện là đi kiếm người khác. đó là cheating. Nên thành ra là chị nghĩ nên open mind nói chuyện kể cả tay hay tà. Đúng rồi. Cái đó em học được từ cái mối quan hệ của em không có open, em không có nói á, nhưng mà sau khi mà họ bring up lên những cái conversation đó, giống như bạn bè nói với nhau bình thường, là đối với họ rất là bình thường trong những cái chuyện đó. Rồi vậy thì bây giờ còn cái nào nữa để mà chia sẻ nữa? Vấn đề là đồ ăn ha. Đồ ăn thì thật sự thì Mỹ có nhiều người rất mê đồ ăn Việt Nam. Em có một cái cặp đôi này, cái anh này rất mê đồ ăn luôn, rất thích nấu ăn luôn, đi coi như là nhà hàng Việt Nam nào ảnh cũng biết hết, ảnh cũng làm quen với chủ rồi, giống như bạn thân luôn vậy đó chị. Nhưng mà cũng có nhiều người họ không có thích ăn đồ Việt Nam, đó là trường hợp của em. Em thì mỗi buổi tối ra là em ăn phở, còn Bill sẽ ăn bò, ăn bò nướng, bò chiên gì đó, hoặc là Bill ăn gà, còn em là bún mắm. Là thì ăn đối với em ăn rất là dễ, miễn em ăn no là được, mà em ăn cái em thích là được, còn em không care Bill ăn cái gì, hoặc là Bill ăn như thế nào, thì miễn sao Bill happy là được. Em nhưng mà okay. Kiểu mà Bill có ok khi mà Bill hửi cái mùi bún mắm hay là mùi nước mắm không? Dạ cũng lâu lâu cũng chọc em nói là ê tao mới ăn nước mắm nè, xong chạy lại hôn, xong rồi Bill không hôn, em kêu mày không thương tao. Còn sầu riêng? Sầu riêng thì Bill có ngửi, có một lần đi chợ em cho ngửi, nhưng mà kêu oh it's not that bad. Còn mít? Mít chưa cho ăn mít thì tại vì một số người cũng kêu gọi là mùi mít với mùi đu đủ là cái mùi cũng rất là ghê. Mùi thum thủm. Đúng rồi, một số kể cả Mỹ con, kể cả Tây cũng sợ sầu riêng, mít với đu đủ. Nhưng mà ngộ lắm, Bill biết mấy cái món đó nó ghê á chị, nó có cái mùi, cho nên mỗi lần mà cousin của Bill lại thăm á là Bill kêu thử đi, Bill cho 100 đồng á. Xong Bill record lại cái mặt expression á, ổng thích enjoy mấy cái đó lắm, mấy người đó cũng thử, xong cười quá trời cười. Nhưng mà anh không ăn, anh không thử đâu, còn anh bắt người ta thử. Nói chung là nhà có điều kiện đó mọi người, chỉ để chi tiền để cho người khác thử, mình quay lại cho niềm vui của mình thôi đó mọi người. Vậy thì có một cái nữa mà chị nghĩ là nhắc đến là sẽ rất là nhiều người cần phải biết. Tại vì đây cũng là một cái niềm tự hào của những các chị mà cưới chồng Tây, đó là về việc gia đình chồng và con dâu. Gia đình chồng và con dâu số 1 em thích nhất cái điều này. Lý do tại sao mà em thích quen Mỹ một cái là em không có giỏi nội trợ, em không phải là cái người của nội trợ, mà em sinh ra mẹ em cái gì cũng làm cho em hết rồi, em không có biết gì hết. Nhưng mà khi mà về nhà thăm nhà Bill á là không có đụng vô bất cứ một cái gì hết, mẹ Bill không có đụng vô, hỏi em thích ăn gì là bả mua riêng đồ ăn cho em, rồi mua đồ ăn riêng cho cả nhà. Tại vì em nói em không thích đồ ăn Mỹ, họ không có kêu trời ơi con này kén ăn quá tao thấy mệt nha, không có. Nhưng mà từ gia đình ta không, em không nghĩ đâu, học Mỹ người ta tôn trọng lắm chị. Giống như thứ nhất đi vô nhà đó, người ta hỏi em có đói không, ăn không, là Mỹ nha, đói là phải nói ăn nha, đói nha, chứ không có ép nha, không ép đâu nha chị, hỏi nói yes or no thôi nha, chứ không có thôi được rồi, không sao là đói thấy mẹ luôn. Là đói tới ngày mai luôn đó. Mới xong rồi nhiều khi mẹ Bill cho em đồ á chị, cho em đồ đem về, em nói trời cho kỳ quá không, nhưng mà em thích thiệt đó, nhưng mà em không dám nói. Bill kêu no, my mom asked if you like it you can have it, if you don't want don't take it, it's okay, you're not gonna hurt her feeling. Bill phải remind em là em không lấy cái đó, hoặc là em không ăn, không có hurt feeling. Em nói mày đi về Việt Nam rồi mày ăn hết đồ ăn bà nội bà ngoại tao nấu nha, nếu mà không là bà ngoại tao buồn lắm đó. Tội nghiệp thằng nhỏ. Đó là cái văn hóa mà đồ ăn rồi culture mẹ chồng là nó nằm ở trong đó hết. Tại vì
chị cũng thấy rất là nhiều người bảo là Tây khi mà cưới Tây được một khoản rất lớn đó chính là không phải lo chuyện mẹ chồng con nàng dâu. Nghĩa là nhiều khi em có mạnh sau cuộc sống của em sống, nhiều khi kiểu mà chồng mẹ chồng với mình nó không thích nhau đi chăng nữa thì nhiều khi chồng mình nó cũng không care, chứ không phải là như kiểu Việt phải Nam đứng ra giải quyết, đứng ra phải giải quyết. Rồi xong rồi mẹ chồng ở đây họ cũng rất là quan trọng cái việc không gian riêng của hai vợ chồng nữa. Đúng chính xác luôn. Giống như em với Bill là có nhà riêng nhưng mà mỗi lần ba mẹ lên thăm á không có ở lại nhà. Mặc dù có phòng nhưng mà không ở, kêu là muốn cho hai đứa có không gian riêng, chỉ đến thăm thôi rồi ở khách sạn, rồi qua ngày hôm sau lại ăn sáng với nhau xong rồi là đi về. Nó là như vậy á chị, có nghĩa là người Mỹ họ rất là quan tâm đến cái không gian riêng, cho nên nhiều khi em thấy em có Việt Nam quá không, nhiều khi em hỏi nhiều quá em thấy em cũng phiền nữa, nên là giờ em tiết chế lại, em bớt hỏi. Bớt hỏi lên đây nói thôi, đừng hỏi. Đúng rồi, lên đây chia sẻ thôi. Rồi đến đây chia sẻ thôi. Chứ còn nhiều khi mình nói nhiều quá, người khi người ta thấy phiền. Giống như em nói là no, ở lại đây đi, có phòng này sao không ở, mà người ta nói no rồi là ngưng rồi đó, không có cần phải no rồi kéo nữa. Đừng níu kéo. Đúng, người Mỹ là họ rất là thẳng, họ thích là họ sẽ nói thích, họ không thích là nói họ không thích. Chứ còn Việt Nam á mình ngại á chị, nên là đúng rồi, với lại kiểu mình phải coi mặt á, kiểu phụ huynh mà nói không mày cũng phải ráng níu kéo, chứ không thôi kêu là ủa mấy đứa này tao mến không mày phải níu kéo tao một cái nữa chứ mày. Tao nói không cái mày kích tao ra liền, đúng không? Vậy thì còn ngoài ra chị nghĩ là một cái nữa đó chính là cái việc mà nuôi dạy con, đúng không? Là hai cái khác biệt, tại vì hai cái văn hóa khác nhau. Thì nếu mà tính đường dài thì nuôi dạy con nó sẽ rất là khác biệt, em thấy như thế nào? Em thấy là nuôi dạy con kiểu Mỹ cũng rất là hay, nhưng mà kiểu Việt Nam em thấy chắc hơn. Là con của mình đẻ ra là mình khuôn khổ, mình rập khuôn nó rồi là mình bắt nó là phải học cái này làm cái này cái kia. Thì em prefer, tại vì em lớn lên ở Việt Nam cho nên em prefer mẹ em phải dạy em như vậy đó, thì em mới nên ngồi được. Nhưng mà người Mỹ thì họ rất là easy open với con họ. Ví dụ như con muốn làm cái đó, con muốn đi học đàn, con không muốn học bóng thì ok con đi học đàn. Còn họ không có ép mình. Là ví dụ như con muốn ăn gì cũng vậy, trong cái chuyện ăn uống cũng vậy. Mẹ em thì kêu mày phải ăn cái này cái kia. Còn đối với nhà bên Bill thì rất là dễ trong chuyện đó. Thì em cảm thấy người Mỹ họ tập cho con mình có một cái tự lập nhất định. Trong chuyện đi học, trong chuyện ăn uống, trong bất cứ chuyện gì người ta cũng tự quyết định hết. Là tại vì ba mẹ mà kêu it's up to you, it's your choice, you know, you're right. Còn đối với Việt Nam thì cái khác, cho nên khi mình đẻ con ra thì em nghĩ là em sẽ để cho Bill dạy cho con em những cái đó để cho nó có cái tính tự lập. Nhưng mà em thấy không được em cũng chắc em cũng chen vô. Vì nghĩ là cũng phải thống nhất với nhau trước khi mà có con á. Tại vì nội cái chuyện mà Việt Nam với Việt Nam không ha, xong rồi là con dâu với mẹ chồng Việt Nam không là cũng đã nội cái chuyện mà dạy con rồi, huống chi là hai văn hóa hoàn toàn khác nhau, thì em phải clear với nhau cái chuyện đó. Cho nên mọi người cũng phải clear về cái chuyện mà dạy con. Rồi rất là cảm ơn Yến ngày hôm nay với những cái thông tin chia sẻ rất là hữu dụng. Và quen nãy giờ đang ở dưới nè, phê lắm rồi nè. quen phê. Thực sự là chị nghĩ là với những cái thông tin vừa rồi Yến chia sẻ là cũng là một cái tip rất là hữu hiệu cho tất cả các bạn nào mà đang muốn tìm hiểu Tây, hoặc là các bạn nào đang trong mối quan hệ mới của Tây, hoặc là các bạn cũng một khoảng thời gian lâu rồi nhưng mà chắc chắn thì lâu mau chăng nữa thì mình cũng có rất là nhiều sự khác biệt đâu đó. Và tin là vẫn có Yến, vẫn có Trang, vẫn có chú ta cùng đồng hành với tất cả mọi người. Nên nếu mọi người có bất kỳ một cái tâm tư tình cảm hoặc là câu hỏi nào, mọi người có thể comment ở bên dưới để cho Yến, Trang cũng như là chú ta và những khách mời khác có thể trả lời những cái câu hỏi thắc mắc của mọi người nha. Tại vì nói chung là hiện tại có rất là nhiều bạn quan tâm tới người Tây, người nước ngoài, nên vì họ thấy được những cái điểm mạnh, điểm yếu của người nước ngoài. Thì ở đây là không phải là một cái show để cho mình dìm đàn ông Việt Nam xuống đâu nha mọi người, chỉ là đây là Hàn Quốc, hạng B Hàn Quốc đó. Nhưng mà để là một cái nơi để cho những ai mà đang quan tâm tới đàn ông Tây thì họ có cái gì đặc biệt hơn so với đàn ông châu Á. Và nói chung vẫn là một câu nói là tùy vô tính cách của mỗi người, chứ không phải là tùy vô cái sắc tộc, cái màu da. Mà nếu như mà có nhiều câu hỏi các bạn đặt ra mà em không trả lời được thì em sẽ hỏi Bill, xong em viết xuống em lên trả lời cho mọi người. Đó, chính xác. Rồi rất là cảm ơn Yến một lần nữa, và cũng như là hẹn tất cả mọi người trong video clip lần sau của chú ta nha. Bye. Bye. Sao đây? Đó, nữa.